Từ khó thành dễ, từ phức tạp thành đơn giản, tất cả chỉ trong một thiết bị. Ngày trước, chỉ một công việc tưởng chừng đơn giản như cắt gỗ thôi cũng đủ khiến người thợ vất vả. Nào là đổi máy, nào là chỉnh góc, chưa kể chiếm diện tích cả xưởng. Một công việc nhưng lại rắc rối như cả một bài toán lớn. Giờ đây, mọi thứ được rút gọn trong một thiết bị duy nhất. Chiếc máy cắt 2 trong 1, vừa có thể cắt xẻ bàn trên, vừa có thể cắt sập bàn dưới. Tất cả trong một thao tác chuyển đổi đơn giản. Không cần nhiều máy, không cần tốn diện tích và không còn lãng phí thời gian. Công suất 1800W mạnh mẽ, lưỡi cắt 216mm sắc bén, đi kèm đèn laser định hướng, giúp từng đường cắt chuẩn xác đến từng mm. Đây không chỉ là một chiếc máy mà là một giải pháp toàn diện, tiết kiệm diện tích, tiết kiệm thời gian và tiết kiệm chi phí. Một thiết bị thay thế cho nhiều máy cồng kềnh, đầu tư một lần, giá trị bền lâu. Từ khó thành dễ, từ phức tạp thành đơn giản và tất cả chỉ trong một thiết bị. Bạn đã sẵn sàng thay đổi cách làm việc của mình chưa? Bấm ngay vào trang cá nhân để nhận báo giá nhé.